Đây là cái hộp keycap chưa khui siêu, có tên gọi là Air BBT Black on White, được mua trực tiếp từ trang chủ kbdfans.com. Sau đây mình sẽ tiến hành khui nó. Đây là set alpha base kit của nó. Nó bao gồm là hàng ép, hàng số, các phím chữ Latin đơn ngữ và nút space. Cái nút space này hình như là 6,25U. Đây là bộ mod của nó, bao gồm luôn cả numpad bên tay phải, 4 mũi tên điều hướng, nút shift, nút enter ISO, nút enter dọc, nút enter ngang, đủ thứ. Nói chung rất là đẹp, màu trắng, nền là đen. Đây là spacebar kit, bao gồm là một cái nút hình như là 6,25U hay là 5,25U gì đó, một nút space dài 7U, nút shift 3U, vân vân. Để mình mở hộp để cho mọi người xem rõ hơn. Nhìn từ trên xuống, ok, rất là đẹp. Nhìn từ trên xuống hàng mod của nó. Bao gồm luôn cái numpad, các phím ở trên ví dụ như là nút chụp màn hình, nút chuột cuộn, nút pause, nút insert, nút shift 1,35U, delete and page up, page down đầy đủ. Đây là mấy phím arrow, tất cả đều là nền trắng và chữ đen. Cái nút space, tất cả đều màu trắng tinh. Đây là so sánh giữa cái set Air BBT Black on White ở trên và ở dưới là G-Card cũng là Black on White luôn. Ở trên nó là cái màu trắng tinh, còn cái thằng ở dưới nó hơi hướng là cái màu trắng sữa. Mình sẽ zoom cận cảnh cho mọi người xem. Đây là bộ G-Card, mình có unlock ở video mình cách đây một vài ngày. Nó là màu trắng sữa, đang mount ở trên cái con Zodiac 68. Còn đây là màu trắng tinh của cái set keycap mà mình mới vừa mua, Air BBT Black on White. Sự khác biệt cũng rất là lớn. Cái set ở trên có giá là 2 triệu, còn set ở dưới chỉ 1 triệu thôi. Đây là kit bàn phím Primer 75. Bây giờ mình sẽ mount với lại cái đống keycap này để coi thử coi nó có hợp hay không. Escape, hàng ép, rất là chắc chắn. Switch là Hyperglide Cherry LX Black 55GB. Bàn phím sẽ được lắp hàng ép và nút space 7U. Mình sẽ gõ thử âm thanh. Start của bàn phím mình là C3 Equalizer. Đây là hệ linear cho nên nó êm lắm, không có làm ồn người khác lúc ngủ. Phím đã được gắn khoảng phân nửa số switch, phân nửa số keycap. Màu sắc rất là ok.
Bàn phím đã được mount hết 99% keycap. Chỉ còn là nút cuối cùng, đó chính là nút Home. Xong 100%. Rồi, những cái gap dư thì mình sẽ bỏ vào trong hộp trở lại. Sẽ rất lâu nữa mới mởตัวnày ra. Nhưng cận cảnh góc nghiêng thần thái. Trắng như ngọc trinh. Góc chéo, ở trên màu trắng, ở dưới board màu đỏ. Và xài cổng là USB Type-C. Âm thanh kèm switch. Ok, cảm ơn mọi người đã xem clip của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.